Kính chào quý vị đến với chương trình Khoa học và chúng ta. Chủ đề của hôm nay chúng ta nói tiếp đến toán học Trung Quốc và chúng ta bước sang phần 2. Xin mời quý vị cùng các em sinh viên học sinh theo dõi. Kính thưa quý vị, trong phần 1 của chương trình chúng ta đã chấm dứt ở thời Hán và thời Tam Quốc. Bây giờ chúng ta bước sang hai triều đại tiếp, đó là triều đại nhà Tùy và nhà Đường. Hai cái triều đại này là kéo dài khoảng chừng 400 năm. Thì thưa quý vị, ở trong cái thời đại này có một bài toán rất là vui do nhà toán học Trương Khâu Kiến ông ấy đã đặt ra. Cái bài toán như thế này: giá một con gà trống là 5 đồng, một con gà mái là 3 đồng và 3 con gà con thì là 1 đồng. Thì cái câu hỏi đặt ra là với giả sử tôi có 100 đồng mà tôi muốn mua 100 con gà trống, gà mái, gà con thì cũng được hết. Thì tôi mua được bao nhiêu con? Thì thưa quý vị, chúng ta nếu mà chúng ta đặt x là số gà trống, y là số gà mái và z là số gà con, thì chúng ta có một hệ phương trình, hai phương trình x, y, z bằng 100 con và 5x cộng 3y cộng z trên 3 bằng 100 đồng. Thì nếu mà chúng ta có hai phương trình và chúng ta có 3 ẩn số thì chắc quý vị cũng biết đó, thì chúng ta sẽ có vô số lời giải. Tuy nhiên cái điều đặc biệt ở đây cái đối tượng, tạm gọi cái đối tượng mà chúng ta tính là cái con gà, thì cái lời giải của nó x, y, z nó phải là số nguyên, mà nó phải là số nguyên dương cơ. Chúng ta không thể nào có 11/3 con gà được, hay là chúng ta có trừ 5 con gà. Thì nếu mà chúng ta loại những cái tạm gọi những số âm và số lẻ đó, thì chúng ta sẽ tìm ra được x là bằng 4, bằng 8 và 12. Chúng ta có 3 lời giải. Và khi mà khao x thì chúng ta sẽ tìm được y và z. Thì thưa quý vị, cái loại phương trình này nó gọi là phương trình Diophant. Phương trình Diophant là một phương trình mà do nhà toán học Hy Lạp, ông ta đã sống vào, tôi nghĩ là vào thế kỷ thứ nhất. Thì nhưng mà cái công trình này chỉ được viết lại vào năm 1000, tạm gọi là 1670, rất là rất lâu về sau. Thì cái loại phương trình Diophant này thì quý vị, các em học sinh nếu mà học về số học thì có lẽ là rất là biết về cái loại phương trình này. Thưa quý vị, có một điều xảy ra ở trong đời Tùy và đời Đường rất là hấp dẫn, đó là vấn đề thiên văn. Thì quý vị nhìn cái hình ở trên này thì quý vị sẽ thấy đây, nếu mà quý vị có đọc Tam Quốc Chí thì quý vị có thấy đây là Khổng Minh. Khổng Minh là một nhà quân sư, là một thậm chí là nhà quân sư đại tài. Thì ngoài vấn đề điều binh khiển tướng, ông là một người rất là rành về vấn đề thiên văn. Cái hình này nó vẽ lại cái chuyện mà Khổng Minh nhìn sao mà để biết mình là sắp chết. Thì tôi xin được phép đọc lại một vài cái đoạn ở trong Tam Quốc Chí để nói về vấn đề tạm gọi như vấn đề xem tướng tinh ở trong Tam Quốc Chí là như thế này. Lại nói Khổng Minh ở Kinh Châu, đêm xem thiên văn, thấy tướng tinh rơi thì cười và nói Chu Du chết rồi. Đến sáng, Huyền Đức sai người thám thính, quả nhiên Chu Du đã chết. Đó là đoạn thứ nhất. Sang đoạn thứ hai. Tư Mã Ý đêm xem thiên văn, thấy một ngôi sao lớn màu đỏ, ánh sáng có góc cạnh, từ phía đông bắc bay qua tây nam rồi rơi vào trong trại quân thục. Trại quân thục là trại của Khổng Minh. 3 lần rơi xuống rồi lại thăng lên, phảng phất có âm thanh. Tư Mã Ý vui mừng và nói rằng Khổng Minh đã chết rồi. Thì thưa quý vị, cái việc mà những ngôi sao mà nó trồi lên mà nó sụp xuống thì cái chuyện đó là chuyện phải nói là hư cấu hoàn toàn 100%. Tuy nhiên ẩn khuất đằng sau cái vấn đề hư cấu này là một cái nền, tôi có thể nói là một cái khoa học của Trung Quốc. Thì thưa quý vị, cái vấn đề ngắm sao để đem xem cái tướng tinh của mình, nó thực sự nó không có. Nhưng mà những cái này là có thật. Là Trung Quốc họ đã biết quan sát sao chổi từ lâu rồi. Đây là cái hình tôi không nhớ là cái thời gian nào, mà quý vị có nhớ là trong những cái clip mà tôi nói về thiên văn thì người ta dự đoán là người Trung Quốc đã biết được cái sao chổi Halley. Sao chổi Halley là cái sao chổi nó có chu kỳ là 76 năm và nó có từ rất lâu. Nó đi rất từ xa ở ngoài Thái Dương hệ.
và người Trung Quốc họ đã quan sát thấy và họ đã ghi lại. Tôi hy vọng những con số này nó trùng hợp với lại các sao chổi Halley, tại vì chỗ này thì tôi không hiểu nó viết gì cả. Cái tài liệu thứ hai mà người ta tìm được đó là bản đồ thiên văn điêu hoàng. Cái bản đồ này được thiết lập từ hồi nhà Đường và họ tìm thấy trong một cái hang động nó nằm ở Tân Cương. Thì thưa quý vị, ở trên cái bản đồ này thì chúng ta thấy, chúng tôi khoanh tròn ở đây đây là những chùm sao chúng ta đã quen thuộc với những cái tên như là Đại Hùng Tinh và Tiểu Hùng Tinh. Thì đây tôi có nghĩ là Tiểu Hùng Tinh. Và một cái dấu vết thứ hai đây là sao chổi, và cái dấu vết thứ ba đây là những cái đốm đen ở trên mặt trời. Thưa quý vị, tại sao tôi nói về cái vấn đề thiên văn ở trong toán học? Thì chắc quý vị cũng biết là ở thời cổ đại ở Tây Phương đó, họ quan niệm chỉ có 3 khóa học thôi, chỉ có 3 thứ được kêu là khóa học thôi. Thứ nhất là toán học, thứ hai là triết học và thứ ba là thiên văn học. Thì những cái môn khác đó họ coi là vớ vẩn cả. Thì tôi nghĩ là có lẽ chính vì lý do đó thì những nhà toán học của Trung Quốc họ cũng quan tâm đến thiên văn học. Thì thiên văn học người Trung Quốc họ dùng để họ tính, thứ nhất họ tính lịch. Chúng ta cũng biết là lịch của Trung Quốc là âm lịch, nghĩa là họ tính theo tuần trăng. Mỗi khi mặt trăng không có đó là trời tối thui thì bắt đầu là một cái tuần trăng đầu tiên. Sau đó khi nào mà trở lại cái trời tối thui lần thứ hai đó thì nghĩa là sẽ bước sang thứ hai. Thì họ cần thiết phải nghiên cứu cái vị trí của mặt trăng, cũng như họ nghiên cứu vị trí của mặt trời. Lý do là tại sao? Lý do là họ muốn biết cái hiện tượng nhật thực xảy ra như thế nào. Thưa quý vị, nhật thực nó xảy ra khi mà mặt trời, trái đất và mặt trăng nó nằm trên một đường thẳng, trong đó mặt trăng nó nằm ở giữa. Thì lúc đó mặt trăng nó sẽ che khuất mặt trời như chúng ta thấy trên cái hình này. Thì để tính được cái thời điểm xảy ra nhật thực thì chúng ta phải biết chính xác, thật là chính xác, vị trí của mặt trời, mặt trăng và trái đất. Thì nếu mà tính chính xác thì chúng ta không thể dùng những cái nguyên tắc về số học từ trước được. Thì vào thời Tùy Đường thì có 2 nhà toán học, đó là ông Lưu Trác và Nhất Hành. Ông đã tìm ra cái phép tính để giải quyết cái vấn đề này, đó là phép tính nội suy bậc 2. Thì thưa quý vị, ở trên hình, ở trong tọa độ trực chuẩn OXY, chúng ta ở đây có 9 điểm. Thì tôi mới biểu tượng 9 điểm này nó là có những cái tọa độ chiếu xuống 20 như là như thế này. Thì người ta đặt câu hỏi là cái đường cong nó đi qua 9 điểm này nó là như thế nào? Thì đây, đó là cái đường cong như thế này, nó sẽ mang hình dạng như thế này. Thì bây giờ tôi mới xóa đi những cái tọa độ để cho nó dễ thấy, và tôi cho một điểm M, có tọa độ là XM. Và tôi đặt câu hỏi, tôi có XM làm sao tôi tính được IM? Thì nhờ cái phép nội suy do Lưu Trác và Nhất Hành tìm ra vào thời kỳ Tùy Đường mà người ta đã giải quyết được cái bài toán này, và người ta biết được vị trí của mặt trời để xác định thời điểm chính xác khi nào xảy ra nhật thực. Và cái phép nội suy bậc 2 này vài trăm năm sau, vài chục thế kỷ sau, Newton là một nhà bác học người Anh, và Gauss là một toán học người Đức đã tìm ra. Thưa quý vị, sau thời Tùy Đường chúng ta bước sang thời Tống Nguyên. Thời Tống Nguyên theo các nhà nghiên cứu thì đây là thời đại hoàng kim của toán học Trung Quốc. Thưa quý vị, chúng tôi viết ở đây có 2 cột bên trái là các nhà toán học Tần Cửu Thiệu, Giả Hiến, Dương Huy, Lý Trị, Chu Thế Hiệt và Thẩm Hoạt. Và phần còn lại ở bên phải màu xanh là những cái phát minh của những cái nhà toán học này. Thứ nhất về sơ đồ Orkney thì có lẽ là tôi sẽ không trình bày ở đây, tại vì cái này cũng không có thời giờ, và cái này cũng tương đối đơn giản. Sơ đồ Orkney tôi xin nhắc lại là cái phép chia của một đa thức khi mà chúng ta biết được một lời giải của nó. Tôi bước thẳng sang tam giác Pascal. Thưa quý vị, tam giác Pascal là như thế này. Chúng ta có một biểu thức A cộng với B. Bây giờ chúng tôi muốn lũy thừa nó lên. Thì lũy thừa từ 0 đến 5 thì có kết quả là như chúng ta thấy ở bên phải đó. Thì quý vị tưởng tượng bây giờ tôi xóa hết những cái gì màu đen thì tôi giữ lại màu đỏ, thì tôi sẽ có một cái tam giác màu đỏ như thế này. Và cái tam giác màu đỏ này chúng ta thấy 2 cái cạnh ở đỉnh, 2 cái cạnh ở ngoài đó thì nó toàn là số 1 thôi. Thì ở bên phải chúng ta sẽ có một cái hình, mà cái hình này nó sẽ cho phép chúng ta thấy cách kiến tạo của tam giác Pascal. Thì kiến tạo là dễ lắm, chúng ta lấy cái hàng đầu chúng ta cộng lại để chúng ta lập thành cái hàng ở dưới. Thì ở đây 1 cộng 3 là 4, 3 cộng 3 là 6, 3 cộng 1 là 4. Thì ở đây là tôi chỉ viết mới có 5 tầng thôi.
Thì chúng ta qua cái này chúng ta có thể xây dựng được bao nhiêu tầng tùy ý. Thì nếu mà các bạn nào học về xác suất thống kê thì quý vị biết là cái sự quan trọng của cái công thức nhị phân, là công thức nhị phân là cái công thức được xây dựng từ cái phương pháp của Pascal mà ra. Thì thưa quý vị, khi nào nói đến tam giác Pascal thì có lẽ là người ta nghĩ là có lẽ là do ông Pascal, ông Blaise Pascal. Thì đúng là ông Blaise Pascal ông đã tìm ra, nhưng mà thực sự ông Pascal là một nhà toán học người Pháp, ông đã tìm ra sau người Trung Quốc là Dạ Hiến, sau gần 600 năm. Thì thưa quý vị, sau tam giác Pascal thì đó một cái vấn đề rất là hay, đó là số 0. Hồi nãy quý vị cũng biết là tôi đã trình bày với quý vị là trong cách viết của thời nhà Hán, họ biểu tượng bằng những thanh tre, bằng hai cách viết dọc và cách viết ngang. Nhưng mà viết là từ 1 đến 9 là thôi, nghĩa là trong không có chữ zero. Bây giờ để trình bày thì tôi đơn giản, thì tôi lấy cái cách trình bày của những thanh tre màu hình ngang. Thì thưa quý vị, bây giờ chúng ta biểu diễn một số 47, thì chúng ta viết từ trái sang phải sẽ là 4 và 7, rất là dễ. 417, 417 cũng dễ luôn. Nhưng mà bây giờ nó 407 á, thì không dễ chút nào cả, tại vì chúng ta không có số zero. Và một trực giác á, thì tôi nếu không có zero, quý vị cũng như tôi, chúng ta phải để trắng cho đó thôi, không còn cách nào hơn nữa. Thì nếu mà để trắng một số thì bây giờ nó có hai số là 4007, thì chúng ta phải hai cái trắng. Và nếu mà tiếp tục như vậy á, cái số này số 400.007 thì chúng ta để mấy cái trắng, chúng ta phải để 4 cái trắng. Mà 4 cái trắng thì chúng ta rất là khó biết ở trong đó là 3, 4 hoặc là 5, tại vì có người để cái trắng nó rộng, có người chỉ trắng nó hẹp. Thì cái chuyện đó là cái chuyện rất là phức tạp. Tuy nhiên cái phức tạp còn kinh khủng hơn nữa là cái này, là số 470 thì chúng ta viết đâu có khác thì số 47 đâu. Thì theo các nhà nghiên cứu, một số nhà nghiên cứu, thì cái công trình, cái phát minh của số 0 đó là do Tần Cửu Thiệu. Nhưng mà tôi đọc đi đọc lại thì tôi không thấy. Không phải là Tần Cửu Thiệu, mà đến ngày hôm nay thì gọi như là cộng đồng thế giới họ đều công nhận đây là một phát minh của nhà toán học Brahmagupta, là người Ấn Độ. Ông ta đã phát minh vào thế kỷ thứ 7, nghĩa là rất là lâu trước Tần Cửu Thiệu. Thưa quý vị, trong cái thời Tống Nguyên có một cuốn sách phải nói rất là đặc biệt, đó là cuốn Trắc Viên Hải Cảnh. Thì cái cuốn Trắc Viên Hải Cảnh này nó gồm 692 cái công thức và 170 cái vấn đề. Thì tất cả hầu như là nó tập trung quanh cái vấn đề một vòng tròn nội tiếp cho một tam giác vuông. Thì đối với một vài nhà phân tích thì họ nói đây là đỉnh điểm của hình học đại số. Có nghĩa là khi mà người ta giải một bài toán hình học, người ta không cần vẽ ra nữa, người ta chỉ cần biết phương trình của nó thôi. Nếu mà thực sự như vậy thì đây quả là một bước tiến vĩ đại của toán học Trung Quốc. Thì thưa quý vị, Trắc Viên Hải Cảnh là do Lý Trị và Tần Cửu Thiệu viết vào thế kỷ thứ 13. Thì hình bên phải tôi xin mô tả một cái thí dụ nó đơn giản. Chúng ta sẽ có một thành phố nó hình tròn màu đỏ. Cái thành phố này nó có hai cửa ra, cửa A và cửa B. Nếu chúng ta đi ra cửa B đó thì chúng ta đi quẹo về phía trái, chúng ta đi thẳng lên 480 m thì chúng ta sẽ điểm C. Ở điểm C nó có một cái cây. Và nếu mà chúng ta đi ra từ cái điểm A, từ cái cửa A, chúng ta quẹo sang bên phải, chúng ta đi 200 m, chúng ta sẽ điểm D. Ở điểm D chúng ta sẽ quan sát được cái cây. Cái câu hỏi là quý vị tính cho tôi cái kích thước của cái thành phố này, nghĩa là đường bán kính, đường kính hoặc là chu vi của cái thành phố màu đỏ. Thì đây là tạm gọi như là cái bài tập cho các quý vị và các em học sinh. Thưa quý vị, ở trong cái thời Tống Nguyên này còn có một cái bài toán, còn có một cuốn sách rất là hay, nó kêu là Số Thư Cửu Chương do Tần Cửu Thiệu ông viết. Thì nếu mà quan sát cái hình này, quý vị nghĩ đến cái gì? Quý vị đến nghĩ một cái bình nước hay là một cái bát nước, thì thực sự đúng là như vậy. Nhưng mà cái công dụng của nó là gì? Thưa quý vị, nó không phải là dùng để uống nước. Cái này chúng ta gọi ngày hôm nay chúng ta kêu là cái phong vũ kế, nghĩa là chúng đo cái mực nước mưa trong một khoảng thời gian nhất định và trong một diện tích nhất định. Thì chúng ta ở đây cái phong vũ kế của Tần Cửu Thiệu nó có hai cái, đó là một hình chóp cụt. Thì cái hình ở trên cái đáy của nó là 85 và cái đáy dưới, đáy nhỏ của nó là 36 cm. Và bây giờ thưa quý vị, cái phong vũ kế của chúng ta bây giờ nó hình dạng như thế này. Nghĩa là nó không có khác gì cái phong vũ kế cách đây đã 800 năm do người Trung Quốc họ tìm ra. Thì cũng là cái hình chóp cụt, mà dĩ nhiên
chỉ ăn thua là cái tạm gọi những cái hình dạng của nó thôi, để chúng ta có thể xác định được cái lượng nước mưa trong một diện tích cho sẵn cũng như trong một thời gian cho sẵn. Sau số thư cửu chương là còn có một cái tác phẩm nữa cũng rất là hay, đó là Tứ Nguyên Ngọc Giám. Thưa quý vị, Tứ Nguyên Ngọc Giám là tập hợp những bài tập nó nói về những chuỗi số. Đây là một bài tập tôi xin được phép đọc như thế này. 680 bó lúa được xếp chồng lên nhau theo hình kim tự tháp, có đáy là một tam giác. Câu hỏi là đáy cuối cùng có bao nhiêu bó? Thì ở đây tôi vẽ cái đỉnh của nó là một bó, cái đỉnh thứ hai là 3 bó, đỉnh thứ ba nó là 6 bó, đỉnh thứ tư nó là 10 bó. Thì cộng hết tất cả lại nó là 680, thì ta hỏi cái đáy cuối cùng nó là bao nhiêu? Thì đây muốn giải bài toán này chúng ta phải biết cái công thức, đó là 1 cộng 3 cộng 6 cộng với n nhân với n cộng 1 trên 2 thì nó bằng cái kết quả như thế này. Thì trong Tứ Nguyên Ngọc Giám nó có khoảng chừng 10 đến 15 cái chuỗi mà cực kỳ là phức tạp. Nhưng mà có cái điều là ông Chu Thế Kiệt ông chỉ đưa ra kết quả nhưng mà ông không chưa ra chứng minh. Và thưa quý vị, sau cùng chúng tôi giới thiệu quý vị một ma trận kỳ ảo. Đây là một tạm gọi như là một phát minh của Dương Huy, nhà toán học sống ở thời Nguyên. Thì quý vị nếu mà quý vị quan sát cái này thì quý vị có thể đoán ra được. Thì tôi nói luôn kết quả là như thế này. Thì nhìn đây thì ai cũng có thể đoán được. Đây là một cái ma trận mà nếu mà chúng ta cộng theo hàng ngang, hàng dọc và hai đường chéo, nó đều ra một con số, hàng số là 369. Thì con số này kêu là con số kỳ ảo. Thì ở đây thì tôi đã xin được phép khoe là tôi đã tìm ra 3 cái sai số của Dương Huy. Thì ma trận kỳ ảo nó có một cái công dụng, thưa quý vị, không phải chỉ để làm chơi thôi. Thì theo các nhà nghiên cứu về canh nông thì họ dùng ma trận kỳ ảo để họ xác định cách trồng lúa hay là trồng một cái loại cây nào đấy. Thì quý vị tưởng tượng có một ma trận 5 năm thì nghĩa là chúng ta có 25 loại cây. Và tưởng tượng 25 loại cây này, mỗi loại cây được bón bởi 5 loại tạm gọi như phân bón khác nhau. Thì họ sẽ có một cái công thức để tính làm sao cho tất cả cho 25 loại cây này được bón bởi 5 cái loại phân bón khác nhau một cách đều đặn. Thì họ sẽ dùng đến ma trận kỳ ảo. Và ngày hôm nay một cái câu hỏi rất là thời sự, đó là vaccine chống dịch bệnh. Người ta cũng dùng ma trận kỳ ảo. Dĩ nhiên là không phải ai cũng dùng hết, nhưng có một số nhà nghiên cứu đã dùng ma trận kỳ ảo để tìm ra những cái vaccine. Thưa quý vị, chương trình của tôi đây là tạm chấm dứt. Tuy nhiên tôi không thể nào chấm dứt khi mà không trả lời được một cái câu hỏi như thế này. Quý vị cũng đã biết, toán học của Trung Quốc họ đi trước Tây phương rất là lâu. Lưu Huy về số pi đi trước Fibonacci 1000 năm. Bất khả phân của Tẩu Sung Chi đi trước Cavalieri 1150 năm, và Pascal giả hiến tìm ra trước Pascal tới 600 năm. Từ nhà Chu cho tới khi mà Trung Quốc tiếp xúc với Tây phương là 700 năm trước Thiên Du Giáng sinh, và đến thế kỷ thứ 16 gần như là 20 mấy thế kỷ, tôi đếm là được 36 nhà toán học và 50 bộ sách kiểu như là Cửu chương thuật toán, Cửu chương thuật toán hay là Trắc viên hải cảnh. Thì với một cái tạm gọi như một cái sự tiến bộ như vậy, mà tại sao cho đến ngày hôm nay chúng ta không thấy một cái vết tích gì trong chương trình học của chúng ta từ trung học cho đến đại học? Tôi trong cái thời gian tôi dạy học, tôi chỉ biết có một cái độc nhất, đó là định lý phần dư Trung Quốc. Thì câu hỏi đặt ra là chúng ta là tại sao mà nó có cái toán học Trung Quốc họ biến mất như vậy? Thì tôi cố gắng tôi xin được trả lời như thế này. Thưa quý vị, trong rất là nhiều năm, toán học Trung Quốc không phải là một cái gì quan trọng. Toán học chiếm một vị trí rất là khiêm nhượng trong xã hội. Ngày xưa người ta đi thi để làm quan thì người ta đi thi cái gì? Cầm kỳ thi họa, thi thơ, thi võ, nghĩa là phải đánh nhau thật là giỏi, hoặc là làm thơ thật là hay. Thì cái vị trí của toán học thì không được coi trọng. Thì dĩ nhiên ai muốn tiến thân trong xã hội thì họ đừng có bao giờ học toán cả. Đó là lý do thứ nhất. Lý do thứ hai nó quan trọng hơn, đó là cái hận thù giữa những triều đại. Chúng ta cũng biết là
Cái thời Đông Chi Lột Quốc là đánh nhau 500 năm. Cái thời Tam Quốc Chí đánh nhau cũng 50-60 năm. Và thời Hán Sở Tranh Hùng cũng là toàn là những cái thời gian mà nó kéo dài, phải là chiến tranh kinh hoàng, để lại bao nhiêu cái đổ vỡ. Thì cái việc đầu tiên của cái ông vua mà thắng trận đó, thì ông ấy, tạm gọi như ông xóa hết tất cả những cái gì của chế độ cũ. Để chúng ta dùng cái chữ là để hiểu là ông ấy xóa hẳn cái tàn dư của chế độ cũ. Đó là những cái gì mà Tuần Thủy Hoàng đã làm sau khi ông ta đã thắng được trong cái trận chiến Đông Chu Liệt Quốc. Ông ấy lên việc đầu tiên của ông ta là đốt sách và chôn học trò. Thì cái việc mà triều đình họ làm như vậy thì biết bao nhiêu sách vở ghi chép của các nhà toán học đã bị mất, bị thất lạc hết. Cái điều mà chúng tôi đã nói ngay từ đầu là những con số và những cái dữ kiện chúng ta tìm ra đôi khi nó không trùng hợp với nhau. Và cái lý do thứ ba đó, thưa quý vị, cái sự tạm gọi như không phát triển của Trung Quốc nó còn đến từ một cái lý do rất là buồn cười. Quý vị có thấy ở trên tay tôi là cái bảng tính. Đây là một phát minh tuyệt vời của Trung Quốc. Cái đây là phát minh vào thế kỷ thứ 2 sau công nguyên. Người ta nói là ngoài tính cộng trừ nhân chia, người ta còn có thể rút căn được nữa, căn bậc 2 và thậm chí căn bậc 3 nữa. Xin lỗi quý vị, tôi chỉ biết làm tính cộng thôi. Nhưng mà tại sao người ta nói là đây là cái tác giả nó làm thui chột cái nền toán học? Bởi vì thưa quý vị, vào thời nhà Minh, nghĩa là thời nhà Minh, nghĩa là sau thời nhà Nguyên, thì người Tàu họ vẫn coi nhà Nguyên đó không phải là người Tàu, nhà Nguyên nghĩa là người Mông Cổ. Thì cho nên cái việc mà xóa sạch cái tàn dư chế độ cũ thì họ là càng làm kỹ hơn nữa. Thì đến thời nhà Minh á, thì họ phát triển những cái thuật toán về cái bản tính này. Họ quan trọng về cái việc mà tính toán trên cái bản tính này, và họ không có để ý những cái cách tính của những người xưa, chẳng hạn như là Dương Huy, Lưu Huy hay là Tổ Sung Chi, là những người đã quan tâm đến những cái vấn đề gốc rễ của toán học. Cho chính vì lý do đó cái toán học của Trung Quốc nó bị thui chột đi. Và sau cùng cái điều quan trọng, và tôi nghĩ là quan trọng hơn cả đó, thì là suốt 20 mấy thế kỷ phát triển toán học đó, toán học Trung Quốc họ căn cứ vào cái thuật toán, nhưng mà họ dựa suy đoán thôi. Thì chúng ta cũng thấy là trong cuốn là Tứ Nguyên Ngọc Giám nó đưa ra 20 mấy công thức về chuỗi và dãy, nhưng mà họ không bao giờ chứng minh hết. Đến khi mà họ tiếp xúc với toán học của Tây Phương đó, họ mới lại choáng ngợp trước cái sự lý luận chặt chẽ và có lớp có lang. Thì có lẽ vì lý do đó thì sự tiến bộ của Trung Quốc về toán học đó là ngưng ở thế kỷ thứ 16 khi họ tiếp xúc với Tây Phương. Thưa quý vị, trước khi chấm dứt chương trình thì tôi có xin gửi đến quý vị một món quà. Món quà là như thế này. Tôi muốn nói với quý vị về ma trận kỳ ảo. Thì thưa quý vị thấy là đôi khi trong những cái buổi họp mặt đó, thì người ta dùng cái ma trận kỳ ảo để người ta tạm gọi như là người ta gây ấn tượng với người đi xem. Cái ma trận kỳ ảo ở đây có cái con số kỳ ảo của nó là 34, nghĩa là chúng ta cộng tới cộng lui cộng ngang cộng dọc đều là 34 cả. Thì vấn đề đặt ra đó là bây giờ làm sao chúng ta làm một cái ma trận kỳ ảo này để tạm gọi như gây ấn tượng trước bạn bè của chúng ta. Thì bây giờ tôi xin trình bày quý vị cái tạm gọi như cái phép màu hay là cái ảo thuật như thế này. Chúng ta tưởng tượng có một cái hình 16 ô 44 như thế này. Quý vị ráng học thuộc lòng dùm tôi 16 chữ này nha. Học thuộc lòng xong rồi chúng ta xóa đi. Thì con số kỳ ảo đây là 34, nghĩa là cộng ngang cộng dọc nó đều là 34 cả. Thì quý vị xóa nó đi, xong quý vị bảo người ta cho quý vị một con số nó đi từ 50 đến 100. Giả sử người ta cho số 74. Thì quý vị thấy 74, quý vị trừ đi con số kỳ ảo là 34 thì chúng ta được là 40. Thì quý vị lấy 40 của quý vị cộng lấy 1, 2, 3, 4 là con số mà tôi tô màu đỏ đó. Thì quý vị sẽ có con số này. Thì bây giờ chúng ta kiểm chứng là bây giờ chúng ta cộng lại hàng ngang. Đầu tiên là 41 cộng 16 là chúng ta là 57 cộng với 17 là 74. Rồi chúng ta cộng theo chiều dọc nó cũng ra, cộng theo đường chéo nó cũng ra 74. Thậm chí ta cộng theo kiểu này nó cũng ra 74. Kiểu này nó cũng ra 74. Và kiểu này nó cũng ra 74. Thì nói tóm lại đó, thì nghĩa là chúng ta cứ gộp 4 số lại thì nó ra 74. Nhưng mà thưa quý vị, không phải như thế. Quý vị lấy 11, 44, 42 và 9 thì chắc chắn là không ra 74, tại 44 cộng 42 nó ra tức là 86 rồi.
Thì dù sao chăng nữa, đây cũng là một cái tạm gọi những cái trò chơi mà quý vị để dễ gây ấn tượng cho những người bạn của quý vị trong những buổi tạm gọi như trà dư tiểu hậu. Thưa quý vị, chương trình của chúng tôi nói về toán học Trung Quốc đến đây là chấm dứt. Chúng tôi xin cảm ơn quý vị đã bỏ thời giờ theo dõi, và chúng tôi xin đặc biệt cảm ơn ông Lê Mạnh Hùng đã bỏ thời giờ để dịch những từ Hán Việt. Xin quý vị tiếp tục ủng hộ chương trình bằng cách nhấn vào nút đăng ký. Còn bây giờ chúng tôi xin kính gửi đến quý vị lời chào tạm biệt.